Lá é caro tudo, tá? Lá tem um montão.
Đi hái một ít hoa nữa. Hoa có nhiều thật. Hoa hoa nhiều thật. Thank you.
Chồng nã lô thiệt đó, tôi chỉ ngọng đó. Để tôi thường tay về. Cái hét cứ quay lại là thì anh lấy bỏ thử cho nó. Anh có bỏ này, anh cho này. Ôi dồi ôi, biết non. Bên bám đi, mắc rớt cái này. Bên non. Bên non. Bên non. Bên non. Thank you.
đâu rồi? Đi nấu cơm thay quần áo hay lại thôi chị về đi nấu cơm nấu cơm chờ cuốn
quá ngon. Này cũng để bên nữa, thái chưa mà nó ngon. Thật ý là cành nhưng mà
cái Thank you.
anh nướng ít thịt. Con đi học về à? Con chào bố. Vâng. Con đi học về rồi à? Con nướng thịt. Con nướng thịt đấy, con nướng thịt chờ. Con mẹ con đấy. Con nướng thịt. Vâng. Cháu thịt của mình thôi. Cháu chín à, chín á. Con nấu cơm rồi. Con đói chưa? Con đói rồi. Đây đây kêu cho chị. Yeah. Con đói rồi. Con đói rồi. Em đi chợ xong em về em đặt cúng. Em đi chợ về đón cúng xong là anh bảo anh nấu cơm xong ra đón rửa tay cho bó hay thịt khách chín xong là cơm đó. Cho mẹ nó chào về đó. Rửa tay đi, rửa tay thật sạch xong mẹ ăn cơm nhé con nhé. Rửa tay đi, mẹ hộ nó rửa đi. Anh thịt chín xong là ăn cơm. Nha, cúng nha. Thịt sát chín này con ạ. Sát chín này. Cái này bớt đi bê kia lắm. Ừ, em bê mâm. Em bê được không? Mẹ bê được không? Cô đi hộp mẹ lấy bát. Đi lấy hộp mẹ lấy bát đi. Chín là bố. Con lấy cái đĩa. Cân đi. Đi chưa? Được rồi. Cho mẹ măn. Nóng gì? Nóng á. Có không ăn được ăn nóng á. Bố cho thiệt đi. Không thiệt đi. Bỏ cái mặt thịt nhé. Đây. Em cần cho anh ấy bóc để thử xuyên cho anh. Cái lá hay tan tí nhưng không sao. Lá chanh nó mới thơm. Bố ăn ngon thật. Đẹp ngon. Đây tí mẹ ăn nhé. Ngon lắm. Cái này thích. Còn thích ăn thích. Ngon. Lá nó hơi khô. Cái lá nó hơi khô. Lá chanh nó mới thơm. Con mời bố mẹ ăn cơm. Bà ăn cơm đi con. Đói rồi. Ăn cơm đi. Ăn cơm đi em ơi. Con chăm canh. Con chăm canh à? Để cho mẹ hộ con chăm canh nhỏ bố múc được ít cho mẹ chăm cho con ăn cơm đi em ơi. Mẹ này thịt đây em ăn thịt đây. Ăn thịt nướng này con ơi. Này bỏ gắt cho con. Ừ. Thì để em. Ừ. Ăn nhiều vào. Nước chấm đây. Ừ. Ăn nhiều vào nhé em ơi. Vâng. Ăn thì em. Ăn nhiều vào nhá con ơi. Đây bố gắp thịt cho con. Ăn đi. Ăn nhiều nhiều vào nhá. Ừ.
xương này. Con này ăn xương này, bố ghét rồi. Ăn nhiều vậy. Con bắt cải không? Có. Bố ghét cho. Ăn xương đi. Xương nhiều. Cơm nhiều vào nhé. Ăn nhiều vào nhé con. Ăn nhiều vào nhé. Ăn nhiều nhé. Cơm đi. Ăn nhiều nhé. Ăn nhiều nhé. Chắc canh canh còn nhiều. Ăn nhiều cũng ngon. Ăn nhiều nhé. Ăn thịt với con ơi. Bỏ gắt lên. Bỏ ăn thôi. Con uống nước ngọt không? Có. Để bỏ sốt. Uống ít thôi. Em uống. Uống này. Ăn cơm nhiều nhé. Ăn no đi. Ăn nhiều nhé. Em cũng ăn no. Con đi mang cái. Em có ăn nữa. Ăn nhiều vào đi. Em mang tàu ra cho mẹ. Ra ngoài đi, kiếm mấy anh. Là hết. Cái xương đấy, cho vào bát. Rồi, bố mang cái này, cứ đi rửa qua đi. Đi ra ngoài, kiếm mấy cái nhà. Kiếm mấy cho, xương cho. Kiếm mấy chân, bát tư của cụ. Em rửa bát rồi. Cái lấy cái rửa cho bố đi. Rửa cho nó sạch sạch. Ăn nó bốc nó bốc cho nó. Cái gì cái chảo đi canh. Canh chó. Canh chó của chú. Bác chú nhất đi ăn cơm á. Bác chú đi ăn cơm nó. Bác chú đi ăn cơm nó. Bác chú ăn ở đây. Bác chú ăn đi. Rồi, ăn thịt nữa. Ôi, Mickey, bác chú ăn nhiều thật đấy. Để nó ăn nó. Chắc là Mickey bắt chú chói. Bắt chú cho Mickey ăn nữa. Bắt chú cho Mickey ăn nữa. Còn cho này nó ăn áp quá. Cho con bé ăn tí đã. Con bé này ăn thịt chèm. Cần ăn thịt con bé. Nó ăn thịt ăn cơm, ăn thịt rồi. Để cho con bé ăn nữa. Để cho mấy chị ăn nữa nha. Để cho mấy chị ăn nữa. Để cho các bé ăn nữa. Đấy.
Đấy, con bé ăn chật quá, nó mới không lấn. Để cho nó khác ăn á. Ừ, nó khác ăn được. Để tay đây. Con bé ăn no rồi. Con chỉ để tay con nữa. Mày nhớ. Đi ăn xong đi, đưa cái chậu rồi. Không đánh nó. Ăn nhiều vào nhé, con ăn nhé. Đi ra đó, đổ cám xong mới ăn nhé. Đi rồi, nó đói rồi. Đấy ra, trộn với ngô nó ăn nó mới béo. Ừ. Thật thật nhỉ. Ừ. Con này nó to thật. Kệ nó, để cho nó ăn nó mới lớn. Nó lên nhanh thật. Con nặng dính là không đủ. Nặng dính, nó đang lớn này. Nặng lắm. Nó đang lấy. Con này to hết. Con này, mấy con to to này chắc còn trống. Còn ngắn ngắn này, còn mái. Đưa quần khó. Cái đưa quần khó.